Kylian Mbappé, une voyante a prédit que le quotidien de l'attaquant du PSG allait particulièrement chambouler. On vous dit pourquoi. Kylian Mbappé bientôt papa? Le footballeur a énormément fait parler de lui ces dernières semaines. Déjà, parce qu'il a réalisé un parcours sans faute lors de la Coupe du Monde au Qatar. Il faut dire que c'est le deuxième joueur de l'histoire à marquer un triplé en finale, sans parler du fait qu'il est le meilleur buteur de la compétition. Dans le documentaire diffusé sur TF1, Merci les Bleus, on l'a vu prononcer un discours lors de la mi-temps. C'est une finale de Coupe du Monde, 1. C'est le match d'une vie. On ne peut pas faire pire, de toute façon on ne peut pas faire pire que ce qu'on a fait. On retourne sur le terrain, soit on les laisse jouer au con, soit on y va, on met un peu d'intensité, on rentre dans les duels et on fait autre chose, les gars. C'est une finale de Coupe du Monde. Ils ont mis 2 buts, on est mené 2 buts. Oh, on peut revenir, 1. Et les gars, c'est tous les 4 ans un truc comme ça. Kylian a tout fait pour mener son équipe vers la victoire. On comprend donc qu'il ait pu être déçu et ce même quelques jours après. Une voyante balance. Dernièrement, si Kylian Mbappé a fait réagir la toile, c'est aussi et surtout parce qu'il a pris la défense de Zinedine Zidane. En effet, Noël Le Graët, qui était le directeur de la FFF, actuellement démis de ses fonctions, a taclé ce dernier. Ce à quoi Mbappé a déclaré: Zidane, c'est la France, on ne manque pas de respect à la légende comme ça. En tout cas, il se pourrait que cette année soit celle de tous les défis. Surtout du côté personnel, puisque la voyante Andrea Decile, invitée sur le plateau de TPMP People, a fait de sacrées révélations. Tandis qu'elle prédisait l'avenir de plusieurs personnalités, elle a déclaré au sujet du footballeur: Mbappé? Papa. Papa fin 2023. Une annonce qui a étonné Mathieu Delormeau ainsi que ses chroniqueurs. Reste à savoir si cela va se réaliser. On a hâte de savoir qui sera la maman. Et vous? Trang Nemo bất ngờ chia sẻ hình ảnh làm từ thiện. Úp mở có tin vui, giữa lúc đối diện với án tù 6 đến 12 tháng. Trong lúc chờ phiên tòa nghị án và luận án vào ngày 21 tháng 11, phía Trang Nemo đã có nhiều động thái mới. Mở phiên tòa xét xử vào ngày 16 tháng 11 tại cơ sở đối xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Xuân Hương Trang, ngụ tại Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh và 4 đồng phạm về tội gây rối trật tự cộng đồng. 4 đồng phạm cùng bị đưa ra xét xử gồm có Phạm Quyền Quy, Nguyễn Ngọc Khương, Nguyễn Đức Tuấn và Phan Hoàng Nam. Cả 5 bị cáo bị truy tố theo khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự, khung hình cao nhất đối với 2 năm tù. Trong đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 đề nghị tuyên án bị cáo Nguyễn Xuân Hương Trang mức án 6 đến 12 năm tù. 6 đến 12 tháng tù. Được biết, quận 1 đang trong thời gian nghị án và luận án ngày 21 tháng 11.
Theo đó, trên trang cá nhân của mình, Trang Nemo đã công khai sao kê 20 triệu đồng và 100 phần quà dành cho những người khuyết tật. Trong clip hiện làm từ thiện tại chùa Tường Nguyên, quận 4, và nữ hoàng Thị Phi diện trang phục khá kín đáo và trang điểm nhẹ nhàng, rạng rỡ trao tận tay những món quà cho những người có hoàn cảnh khó khăn. Cái con này mắt hơi buồn hơn một tí này. Đấy, con này mắt hơi buồn. Nhưng mà con này thì mắt nó lại xanh hơn, tinh xanh hơn. Đấy, cái con này lại xanh hơn này. Hai con thì nó đều bé như nhau hết. Cái con mà bạn kêu là mắt buồn này, mắt nó không buồn lắm. Mũi đen này, đuôi đen này, tai đen này, mắt xanh này, xanh nước biển này, nó xanh mãi luôn.